Hello and welcome to another video bài trò này. Chào mừng các bạn một video khác của trò này ạ. So in this video, I'll be correcting the writing test for my students, and we are working on writing test 2, test number 3 of Cambridge 11 practice test academic modules. And you can see here, these are two of my students in my online Zoom class. Unfortunately, Miss Shương is not here today, and she's just too busy. So just to writing test to be corrected today. Okay. Chào mừng các bạn. Video này mình làm cái writing test 2 của bài test 3 Cam 11 academic nha các bạn. Và bây giờ chúng ta còn có hai bạn trong lớp Zoom online này thì bạn Shương mới đang bận. Cho nên chúng ta có hai bài thôi. So let's look at this writing test 2 here. I have already made a video showing you how to do this one, so that video can be found in the same playlist as this one. So if you haven't checked that out, please do it and then come back to this video. Mình cũng đã có một cái video để mà mình hướng dẫn cách làm cái bài writing test 2 này rồi. Nó nằm ở trong cái chuỗi video này luôn á. Một cái video trước cái video này. Các bạn chưa coi cái đó thì hãy coi cái đó trước rồi hãy quay vào đây nha. Okay, so let's look at this topic now. Some people say that the only reason for learning a foreign language is in order to travel or to work in a foreign country. Others say that these are not the only reasons why someone should learn a foreign language. Một số người nói rằng cái lý do duy nhất để mà học một cái tiếng nước ngoài là để đi lại và để làm việc ở một đất nước ngoài. Những người khác thì nói rằng đây không phải là những lý do duy nhất một người nên học một ngôn ngữ nước ngoài. You are asked to discuss both these views and give your own opinion. Các bạn được yêu cầu là phải discuss cả hai cái cách nhìn nhận này, thảo luận, tranh luận cả hai cách nhìn nhận này và cho cái nhận định cá nhân của các bạn. Give your own opinions. Like what you think. Okay, so let's look at Mr. Lun's work now. I'll just move this one here. You can see it easier. Alright, so he wrote a lot. Long biết nhiều ghê luôn á. Okay, so it's 385. Still a lot in my standards, I think. He should make it, less, like about 300 is enough. Maximum. Because when you have too many words, chances are the main points of the essay might, it might not be so clear for people to understand it. And you might go out of topic easily. So just be careful. And also you won't have enough time to write that much in a real exam scenario. Trong lúc đi thi thực sự làm gì có đủ thời gian mà làm được đến gần 385, gần là 400 chữ đâu Luân ơi. Cho nên phải làm sao viết được cỡ 300 từ thôi. Viết ít thôi nhưng mà chất. Viết nhiều quá nó dễ bị loãng và nó sẽ dễ gọi là đi lạc đề lắm. Okay. Now let's look at his opening. In modern life, people are, trong cuộc sống hiện đại, people are able to connect to the world more easily than in the past. To do that, learning languages is an important thing. So these two sentences seems very well connected. Hai cái câu này có vẻ như là được kết nối rất là ok với nhau. Nó giống như cái quan hệ mà bổ trợ cho nhau. Like, it seems very well connected in a kind of A leads to B, cause and effect. Some say that traveling and working abroad is a sole reason. Sore mean painful, Sore là đau quá nha. Sole mới đúng nha. It's a sole reason means the only reason. It's a sole reason. Là một lý do duy nhất hay là lý do duy nhất ta? It's the sole reason, I think. Because you know that it's definite, there's only one reason, so it's definite article D should be applied. Mấy bạn biết được là nó chỉ có một lý do duy nhất thì là nên xác định nó, cho nên dùng mạo từ xác định the ở đây. It's the sole reason why others argue that there are many. Lặp lại chữ reason. You repeat the word reasons again. Why others argue that there are many reasons. How can we remove this one? Why others?
to learn other languages besides their mother tongue. Cái khúc này nó quá dài dòng, nó không cần thiết. While others, these are basically this part is just too long. Besides their mother tongue, I just cut it out. It's the sole reason while others might disagree. Stating that there might disagree. I think maybe when you say why others might disagree, it means that they disagree that this is not the sole reason. Khi mà các bạn nói là trong khi những người khác có thể bất đồng ý kiến chấm, thì nó đồng tình với cái chuyện mà người ta không đồng ý kiến với lại cái chuyện là traveling and working abroad là cái lý do duy nhất. Tức là ý là nó vẫn còn nhiều lý do hơn đấy. Cho nên trong một cái câu mà nó nói là sole reason như thế này rồi, thì không cần lặp lại cái chữ reason một lần nữa. Chỉ cần là nói là trong khi một số người khác thì có thể không đồng ý. So basically in the same sentence, if you mention the sole reason already, and then the other part of the sentence, you do not need to repeat the reasons again. You can just say, while others might disagree, and people understand that, okay, while others might disagree that this and this is not the sole reason. So there are more reasons. You understand it, please? Đó, nhiều khi không cần phải lặp đi lặp lại tất cả mọi thứ đâu. Trong một câu nó nói câu này, nói cái ý này rồi thì là những cái vế khác còn lại trong câu nó có thể nó lược bỏ được nhiều. So now its opening is just 42 words, you see. Now, first of all, the development of economies. Well, những nền kinh tế like plural forms creates a better financial status for citizens. Okay, this is the main point you're trying to make. Đây là luận điểm chính phải không ta? When the basic demand of humans is fulfilled, they will request higher life standards, such as traveling and working in a foreign country. Okay, so this one leads to this one. Okay, cái điều này dẫn đến điều kia. Okay, to have quality time abroad, it's necessary to study foreign languages. Very good. So A leads to B, B leads to C. Cái A dẫn đến cái B dẫn đến cái C nè. Để có được cái khoảng thời gian mà chất lượng ở nước ngoài rất cần thiết để học một ngôn ngữ nước ngoài. Wait, you repeat the word foreign already. Let's just say to study languages. It's necessary to study language là được rồi. To have quality time abroad, it's necessary to study language. Để có được thời gian mà quý báu có giá trị ở nước ngoài, cần thiết để học ngôn ngữ là được rồi, không cần lặp lại chữ foreign nữa đâu. You don't need to repeat the word foreign language, you know. Because when you say to have quality time abroad, it's necessary to study language. And people will understand that it is the language of the country you are traveling to. Chỉ cần nói là cần thiết để học ngôn ngữ, thì cái chỗ này ta đã hiểu là học ngôn ngữ gì? Học cái ngôn ngữ của cái nước mà mình muốn đến á. For instance, you dùng cái đại từ nhân xưng hơi nhiều nha. You use a lot of personal pronouns here. You. Okay. For instance, you are a traveler in a strange country and get lost. If you do not know that local language alphabet, it's very hard to find the right way. It even gets worse by misunderstanding. Your trip might become terrible. Mấy cái này nó giống như là mấy cái ý mà Luân nghĩ ra được từng ý một, xong rồi Luân đưa vào gì luôn á. Nó không có một cái sự mà kết nối rõ ràng cho lắm. There's no linking words to link the idea, the single ideas here together, you know. So, but the thing is, we might need we might need examples. So we need to make this example sounds more convincing. Chúng ta vẫn cần phải có ví dụ, nên làm cho cái ví dụ này nó cảm thấy như nó thuyết phục hơn xíu. For example, for instance, let's say a traveler in a strange country might get lost. Might get lost. And if
They do not know that local language to ask others. You can say and without local language knowledge. To ask others, it's very hard to find the right way. And misunderstanding can happen. Let's just say and to find the right way, and misunderstanding. Okay, let's just stop here. The trip might become terrible. Let's just delete this part, I think. A traveler in a strange country might get lost without local language knowledge to ask others. It was very hard to find the right way. Also, okay, so one more sentence to make it sound more dramatic and to support the idea that you need to study language. Có chỗ này có thể là mình thêm một cái câu nữa để mà giống như làm rõ nghĩa tại sao mình cần study languages. Also, misunderstanding could happen. Also, misunderstanding could happen easily and can ruin the experience easily. Và cái cũng là cái chuyện không hiểu nhau có thể diễn ra, cái chuyện mà hiểu lầm có thể diễn ra một cách dễ dàng và có thể nó hủy hoại cái trải nghiệm, and can ruin the experience. So basically this part is important because it makes the example stronger. Cái câu đằng sau này nó làm cái ví dụ nó mạnh mẽ hơn nè, và nó ủng hộ cái chuyện tại sao người ta phải học ngôn ngữ. And basically this sentence gives more information about this example. And this whole example support the idea that you need to study a foreign language to travel or to work. Okay, so I think 84. So this paragraph is okay. Cái đoạn này thầy nghĩ ổn rồi. More than that, local language knowledge in working seems to be a vital element when people go abroad. Kiến thức về ngôn ngữ địa phương trong lúc làm việc. Because I used the word local language knowledge already, so I have to use another word here, I think. Thầy dùng cái chữ y chang này rồi, chứ không phải thay đổi. More than that. I don't think we should say more than that. I should say moreover, I think. Just say moreover. Let's just say knowing the local language. So I use the verb form of knowledge. Mình sử dụng cái dạng động từ của cái danh từ là knowledge. Knowing the local language in working seems to be a vital element when people go abroad. Managers would rarely asked to work individually, but teamwork might not complete a task without cooperating with others in a workplace. So this is the main point that you are trying to make in the second paragraph. Đây là cái luận điểm 2 mà Luân tính là đưa ra trong cái đoạn thân bài thứ 2. Biết ngôn ngữ địa phương ở nơi làm việc dường như là một thành tố thiết yếu khi con người ta đi làm việc nước ngoài, go abroad. Manager would rarely be asked, hay là would be rarely asked. I think rarely asked is okay. Would be rarely asked to work individually, but for teamwork. Nhưng mà cho cái chuyện mà làm việc cùng nhóm. But for teamwork, employees might not complete the task without coordinating with others in a workplace. So this one leads to therefore, đây là cái hệ quả nữa nè. Therefore, the job prospects of employees. You repeat the word employees already, so let's just use those. Lặp lại chữ employees thì thay bằng chữ those chẳng hạn. The job prospects of those who do not have bilingual ability might be lower than others. Very good. Then a good adaptation. Then basically presents an idea that happens
afterward as a result of something that has been said before. Cái chữ then nó đưa ra một cái việc gì đó nó thể diễn ra sau đó, hoặc là cái hệ quả của việc mà nó vừa được đưa ra. Cho nên trong trường hợp này là nó đưa ra một lời khuyên thì không nên dùng chữ then. You are basically providing a kind of advice, so I don't think then is a good word to use here. Thus, let's just say thus. Thus, a good adaptation in a new environment is of utmost importance to them. Okay. Okay. This paragraph seems good because this one is the result of the sentence before that. And this one is the result of this part. Nó giống như là viết theo quan hệ nhân quả. Cái phần này là nó bổ nghĩa cho cái phần đằng trước nè. Và cái phần đằng sau does này là cái kết quả của cái jobs prospect này. Okay, good. And they all give informations about the main point that you are trying to say. Tất cả đều bổ nghĩa cho cái luận điểm chính mà Luân đang nói là làm việc biết ngôn ngữ địa phương nên làm việc. Okay, so 2 paragraphs seems great, but this part is basically a new reason that is working. Good. However, there are more reasons to learn foreign languages than the above mentioned reason. Cái câu này nghe quen quá vậy. Mr. Lon, why this one sounds very similar to mine? Oh, you're copying from mine. Did you? Câu này là học của thầy, không phải copy đâu mà viết lại. Oh, really? Hiểu cái ý nghĩa. Oh, really? There are more reasons to learn foreign languages than the above mentioned ones. Làm chiếc reason nè. Above mentioned ones. So you are repeating the word reason. I change it to once. The world is flat by the meaning that people might interact with others all around the world. Lặp lại chữ world nè. So let's say all around the globe. You repeat the word world already. So I change to the globe. By the meaning that people might interact with others all around the globe. From their homes, via the internet. Okay. Without a solid linguistic skill, they might not have the chance to approach the literature. What do you mean literature here? Mr. Lon, what do you mean literature here? I don't understand. Tức là những cái thông tin sự việc đang xảy ra trên thế giới. Like you mean recent advances, recent events and things that happen in the world, you mean? Yes. Literature, it's not the right word here. Literature means research paper. Những cái tài liệu mà khoa học thì nó literature, nhưng mà những sự kiện không dùng literature được nha. So you cannot use literature here. You should use approach that. I have to turn off his microphone because the net is bad now. Phải tắt cái mic của Long để nó vọng lại, bực mình lắm. Anyway. Alright. To approach, they might not have the chance to acknowledge, để biết được những cái sự kiện mới. To acknowledge means you know about these things. To get to know about something. To acknowledge that to acknowledge new current events and development, và những cái sự phát triển mới nhất. Current events and developments. Let's just say and going outside the mainstream could be the result. Going outside is very
weak here. Nó hơi là yếu chỗ này nha. It's actually quite weak over here, going outside the mainstream. Let's just say feeling isolated, feeling alienated. Because you are not really focusing on what's going on around the world, so you are feeling isolated. Let's just say, and the feeling of isolation could be the result. Let's just say that. Và cái cảm giác bị cô lập nó có thể là một kết quả. Okay, so basically, the result is mentioned. Basically, the main point of this paragraph is that they need to acknowledge current events and developments around the world. But you wrote it at the end, so basically, it's okay. You can just mention points that leads to the main results, you know. You can mention small points that leads to the final conclusion in the same paragraph. Nếu mà Luân ghi cái luận điểm chính của câu nó nằm ở phần cuối là để có cái kiến thức về những sự kiện hiện tại đang diễn ra, nó nằm ở cuối cũng được, đâu sao đâu. Thì trong một đoạn mình có thể làm theo kiểu mà viết ra ngay lúc đầu cái luận điểm, hoặc là mình để cuối cùng cũng được. Giống như là kiểu mà những cái ý đằng trước đó nó cộng gộp lại từ nó bổ nghĩa, xong rồi nó quy nạp lại thành một cái luận điểm ở khúc cuối cũng được, no problem. You can actually do this. So basically, point A, point B, point C, and then all the way it leads to the main point of the paragraph. That is also good too. Why not? But I think this part might be a bit too much. Are you sure you can write everything in 40 minutes, Mr. Luân? Luân có chắc là viết được nguyên cái đống này trong 40 phút không? I'm not sure. See? So that's why I think this part is too much. Maybe just leave it be, I think. And then write a conclusion immediately, I think. Because this part is 293, you see. If I remove the fourth reason of migration, it's 293 for the whole essay, which is good. Nếu mà thầy bỏ cái đoạn mà migration đi á, thì nguyên bài nó 293 rồi, là ổn rồi. Okay, in conclusion, traveling and working are the main reason for learning foreign language. However, besides that, nhớ cái beside có S không vậy mọi người? Beside có S tức là bên cạnh một cái việc gì đó mình nói ra. Còn cái chữ beside không S nó là bên cạnh mà ở vị trí địa lý, vị trí vật lý á. Beside with S means like beside something that you have said before. But beside without S, it's a preposition that means physical location. Like let's say the dog sits beside me. That's physical location. Đó là vị trí địa lý, vị trí vật lý. Ví dụ con chó nó ngồi cạnh tôi, đó là beside không S. Chẳng hạn. Besides that, there are some other reasons to explain for studying, such as approaching. Đằng sau giới từ này, verb in này. After some kind of linking devices or prepositions, you need to have, if you have a verb, you must have a gerund or verb ing form like this. Approaching, such as approaching international. No, not literature. It's not approaching. It's and you did not mention migration because I leave it. I basically deleted that part, so you should not have it here. Thầy đã bỏ cái đoạn migration rồi, cho nên chỗ này phải là say let's just mention one thing, okay? Because here working and basically traveling, so you mentioned only one more. Wait, since you mentioned reason with S here, you should at least mention two more reasons. So if I mention only one, let's say there is
Nếu mà mình nêu có một cái thôi thì một cái thêm thôi thì mình để ý xem. There is more reason to. Let's just say there is another reason. Có một cái lý do nữa, tại vì có một cái thôi mà. Because there's only one reason that you mentioned here, that is to get knowledge. No. There are some other reasons to. Let's just say, besides that, gaining knowledge of recent events and new development. It's also important too. It's also important. Tuy nhiên ngoài chuyện đó, cái chuyện mà có được kiến thức của những cái vấn đề hiện tại và những cái sự phát triển mới thì cũng quan trọng luôn. If you say something is also important, it means that this is also a reason for learning foreign language. Nếu mà mình ghi là một cái chuyện, ngoài chuyện đó, cái chuyện có kiến thức của những cái vấn đề hiện tại và những sự phát triển mới thì cũng quan trọng. Câu trước đó nó là cái chuyện traveling và working là những vấn đề, là những cái lý do quan trọng cho chuyện học ngôn ngữ nước ngoài. Thì cái câu đằng sau này mình nói cái gì đó cũng quan trọng. Thì tức là mấy cái này, cái gaining knowledge này nó cũng quan trọng cho chuyện học ngôn ngữ nước ngoài. Okay, so let's see how much this one is. 288, 288, perfect luôn á. This is perfect, you know, 288 is perfect. Alright, Mr. Luân, you have any more question? No more question? So I'll move on to Mr. Trung now. Let's see how much did you write. So 283, good enough. 283. In this era, technology is improving every day. So please don't use continuous forms in essay writing test 2, okay? Đừng có xài cái dạng tiếp diễn, mấy dạng tiếp diễn ở trong writing test 2 nha các bạn. Why should you not use continuous form? Because it makes the essay sounds less formal. Tại vì nó làm cho cái bài essay nghe nó ít trịnh trọng hơn. So you should use simple, like present simple form. Instead, dùng cái dạng mà hiện tại đơn thôi nha. Mấy dạng đơn là được rồi. Or you can just say you can use present perfect simple. It's okay. In this era, technology technology is important every day. Let's just say technology improves every day. Công nghệ cải thiện mỗi ngày. So it's a fact. It's a fact, and that's why you use present simple. Okay? Cái này là một cái sự thật hiển nhiên rồi. Công nghệ cải thiện mỗi ngày. In this era, technology improves every day. Nó là fact thì mình dùng là hiện tại đơn là được rồi. Technology improves every day, and being able to know more languages than other than mother languages. Lặp lại language nè. You repeat the word languages already. Let's just say mother tongue. Then the mother tongue. Then the mother tongue. Và cái chuyện có thể biết được nhiều ngôn ngữ khác so với lại cái ngôn ngữ tiếng mẹ đẻ là hữu ích, hữu dụng. Being able to know more languages other than the mother tongue is useful. Okay. Good. Leading sentence. Câu dẫn dắt tốt đấy. Some people claim that learning foreign language, lặp lại chữ languages nè. You repeat the word foreign languages again. That learning foreign languages for working and traveling are the only reason why others could have different opinions. Wait, it sounds very similar to what I wrote, Mr. Trung.
No. Wow, are you sure it's a no? It sounds very similar to what I wrote. Nghe giống y chang Like bài no, nói của thầy luôn á. I just read and like And gọi là sao, gom ý xong rồi, you basically just tức là không phải y hệt đâu, collect the ideas together. Are you sure? like cũng như là kiểu tham khảo. Right, you're just referencing. You just basically read a lot of things to and reference. I see. Okay, but this one sounds good. It's very difficult to change the word language into something else. Rất là khó để paraphrase cái từ này, paraphrase the language. For working and traveling. Nhưng mà thực sự không cần phải để ý quá với cái chuyện lặp lại lắm đâu. Không cần phải cái gì cũng paraphrase, không cần phải cái gì cũng đổi đâu. You don't need to change every word with another thing, okay? Sometimes it's okay too. First, when traveling abroad to another country, there we'll speak their native languages. We'll speak some common communication sentences can help you have a better experience when traveling and avoid unnecessary misunderstanding. Okay, so this is for traveling. This is for traveling only, okay? Cái này là đoạn này cho traveling, right? Travel, okay, travel and work, okay. So this one is for traveling only. Secondly, some jobs that have Okay, this sounds very convincing. Nó nghe có vẻ rất là gọi là mang tính thuyết phục tốt ấy, và cái dòng chảy, cái logic nó tốt. And the logical flow of this paragraph is actually good too. Secondly, some jobs that have who have to work? It's the people that have to work, not the job itself, okay? Cái công việc nó không phải làm việc, mà chính con người mới phải làm việc nha. You have to be careful with the subject of the verb. The verb should be applied to who? It's the people that have to work, not some job have to work, okay? Em cẩn thận là cái đối tượng của cái động từ đó nha. Yeah. Yes. Cái công việc nó không có làm việc, mà là con người mới phải làm việc. Some jobs that require, let's say, nó đòi hỏi, that require working with foreign partners and being able to use. This one is not just about English, you know? It's about foreign language. Let's just say, and being able to use, let's just say, other language. Let's just say, being able to use another language. Một cái ngôn ngữ khác. Being able to use another language can open opportunities to work abroad. Okay. But here we use the word work again. Let's just say collaborating. Lao động cùng nhau á. Collaborating. That requires collaborating with foreign partners and being able to use another language can open opportunities to work abroad. Okay, so this is for working. And you said open opportunities. Okay. Cái này là cái luận điểm mà làm working này. Ability to speak multiple languages can make them stand out. And catch managers' attention. And those can be promoted in the future. Okay, sometimes you do not need a linking device.
because if the ideas are well linked together, and basically if the ideas in the two sentences are well linked, it's like the beginning of this a new sentence. Give information at the end of the first sentence. Let's just say the ending of the first sentence and the beginning of a new second sentence is similar. You do not really need linking devices or linking words. Sometimes, đôi khi mình cũng không cần phải dùng từ nối nếu mà cái ý đầu tiên của cái câu thứ hai này nè, nó giống với lại cái ý cuối của cái câu đầu tiên. Nó giống như liên quan quá thì cũng không cần từ nối đâu. Sometimes. And being able to use another language can open opportunities to work abroad. Period. Ability to speak multiple languages can make them stand out and catch manager's attention, and those can be promoted in the future. Okay. It's good. Khá là tốt đấy. It looks good. So these two are for traveling and working. Hai cái này là cho traveling và working nè. Okay, however, there are still many more reasons why people want to learn foreign languages. Okay, so now you're starting to show that there are more reasons. Cái chỗ này là bắt đầu show ra có nhiều lý do khác nè. For students being able to learn and... Okay, you repeat the word learn already a lot. Lặp lại chữ learn hơi nhiều nha. Being able to acquire, có được. To acquire and use. Nó phải đồng dạng, nó phải cùng cái dạng với lại cái từ đằng trước đó nè. So basically, this one to acquire and use. So verb bare infinitive and verb bare. So they must be the same form. It's called parallel structure. Cái chỗ này hai cái động từ này nó nên cùng một cái dạng, tại vì nó giống cái cấu trúc song song đó. Có chữ and ở giữa nè. Being able to acquire and use foreign languages. Wait, you repeat the word foreign languages again. It's difficult, right? Khó mà paraphrase cái từ này lắm. Oh, wow. Okay, for basically topics that you find it very difficult to use synonyms of some words. Sometimes you can just keep it. Đôi khi với những cái chủ đề mà mình rất là khó tìm cái từ đồng nghĩa của những cái từ nào đó, có thể giữ chúng. Nó dựng y chang mấy từ đó cũng được, không sao đâu, người ta tha. Use foreign languages can help them with their study abroad journey. So now you are presenting a new reason for learning, that is to study abroad. Cái chỗ này là bạn bắt đầu đưa ra một cái lý do khác để học ngôn ngữ nước ngoài, đó là để đi du học. Chặng đường du học. In different living conditions, cultural differences, linguistic skill can help. Wait. Ở nhiều điều kiện sống khác nhau, and you are in different living conditions, you are mentioning two things, that is cultural differences and linguistic skills. So you should have and here. Em đang nêu ra hai thứ, đó chính là sự khác biệt văn hóa và kỹ năng ngôn ngữ. Thì phải có chữ and ở giữa nha. Can help international students. Easier is an adjective, comparative adjective, okay? So it must go with a verb. Before that, cái chữ easier nó là một tính từ so sánh hơn, cho nên phải đi kèm một động từ đứng trước đó nha. Can help international students. Let's just say can help students feel easier to integrate or become easier to integrate with the school system. No, you don't integrate with the school system, you integrate with the student's body. Chúng ta không có hòa đồng với hệ thống của trường, mà chúng ta hòa đồng với những bạn du học sinh quốc tế, đúng hơn. We don't integrate with the school system, we just say easier to integrate with the
main student body. The main student's body. Cái bộ phận mà sinh viên chính của trong trường á. We integrate with the main student body để có thể dễ dàng hòa nhập với bộ phận sinh viên học sinh chính trong trường. So this is for studying abroad. Okay, but here basically it's still studying abroad, but you are presenting an idea that support why you need a language for learning abroad, right? Cái chỗ này Trung đưa ra một cái ý phản biện lại là nếu mà không có cái kỹ năng đó thì sao có thể gặp vấn đề gì trong học hành. Nó vẫn ủng hộ cho cái chuyện là du học là cái lý do để học ngôn ngữ. Okay, good. On the other hand, how big is this? 86. 86 chữ, cái này viết chung nhau đi. Because basically, this one is still studying abroad, you know. Cái khúc này nó vẫn gọi là để cho du học nè, lý do du học nè. Cho nên để nó vào thành một đoạn đi ha. So that's why I put them together because they still about studying abroad. On the other hand, student can speak for. Wait. Basically, it should be student who can speak. And can here again. Nếu mà em rút gọn bằng quan hệ cho đó có thể gây hiểu lầm nha. Because basically before it was like this. Student can speak foreign languages and can get difficult when studying. It is hard to understand what you mean when you write like this. Thật là khó để hiểu được nếu mà các bạn viết như kiểu như thế này. Những sinh viên không thể nói ngôn ngữ nước ngoài và có thể gặp khó khăn khi học. You see the problem here, Mr. Trung? You see the problem with logic here? Em có thấy được cái vấn đề của cái biện luận lúc này chỗ này không? Người ta không hiểu được em đang nói cái gì. Sinh viên không thể nói ngôn ngữ nước ngoài và có thể gặp khó khăn khi học. If you say student who can't speak foreign languages can't encounter difficulty when studying. So basically, this is a relative clause. Cái này là một cái câu mệnh đề quan hệ nè. Những sinh viên mà không thể nói ngôn ngữ nước ngoài có thể gặp vấn đề khó khăn. Thì nghe nó ổn hơn về ý nghĩa đúng không? Nó clear hơn đúng không? If you write like this, the meaning become much more clear, you know. Can encounter difficulty when studying. So I use the word encounter difficulty instead of get difficult because it sounds more formal. Thầy dùng cái chữ encounter, bắt gặp vẫn khó khăn, thay vì là gặp bị khó khăn. Tại cái chữ bắt gặp encounter này nó nghe trịnh trọng hơn là chữ get. Can encounter difficulty, và chữ difficulty này biến thành danh từ này. Encounter difficulty when studying because they don't understand the lessons. Let's just say because they might not understand the lesson. Thêm mấy cái modal verbs để nó làm cho nó mềm mại ý nghĩa cái câu ra và nó tăng cái độ khách quan lên. Có chắc là họ sẽ không hiểu bài không? Nhiều khi nó hiểu cách khác. So basically, I use more modal verbs. Modal verbs might, could, can. Basically, just to soften the argument and to make it more objective. Are you sure that they do not understand the lesson? They might understand the lesson in another way, you know. So that's why I say may or might not. Okay, the worst scenario, the student can be isolated, leading to depression.
tình huống xấu xa nhất, những bạn học sinh đó có thể bị cô lập dẫn đến trầm cảm. Okay. So here you can say these students can be isolated, which leads to depression. But you can make it shorter by saying leading to depression. Bạn có thể dùng cái chữ mà can be isolated, which leads to, nhưng mà bạn rút gọn mà để quan hệ thành leading cũng được nha. Let's just say in the worst scenario. Trong trường hợp xấu nhất. Chứ tự nhiên bụm cái hết cái câu này. Trường hợp xấu nhất phải. Này em đọc lại cái câu này sẽ thấy có vấn đề này. Mặt khác, sinh viên những sinh viên mà không thể nói ngôn ngữ nước ngoài có thể gặp khó khăn khi học bởi vì họ có thể không hiểu được bài học chấm. Xong mà không chữ in nó sẽ thành là trường hợp xấu nhất phải. Thì nếu mà em ghi là trong trường hợp xấu nhất, có phải nghe nó có vẻ kết nối hơn không? Yeah, if you say in the worst scenario, it sounds more connected, you know. So that's why I put in here. Those students can be isolated. Okay, you use the word students a lot too. Em dùng chữ student hơi bị nhiều nha. Let's just say here learners, những người học. Okay, right, so this part is about studying abroad. So this part is for migration, right? Can help them complete their immigration without any difficulty. Work abroad in the professional environment, give them a stable job, and fulfill a happy life. However, this migration part is not well developed yet. Cái khúc mà về cái định cư này á, thì thầy cảm thấy như em vẫn chưa có phát triển nó một cách đầy đủ hết. Cho nên nó nghe nó vẫn còn yếu hơn hẳn so với lại những cái đoạn khác. Lúc này em hơi bị bí ý. Nếu mà vậy thì for adults to go to abroad and to work, speaking fluently and foreign languages can help them complete their immigration without any difficulty. Okay, so this one is about immigration. Okay, working abroad. Thường nó bắt đầu một cái câu mà động động từ thì mình dùng là verb in. So normally if you start a sentence with a verb like that, it should be working. Working abroad in a professional in a professional environment will give them a stable job and for a happy life. But this sentence does not have anything to do with migration, isn't it? Nó không có rõ, cái câu này nó không có rõ là nó bổ nghĩa cho cái chuyện là giúp cái immigration như thế nào. Nó không có rõ. This sentence is not very clear. Em nói là làm việc ở nước ngoài trong môi trường chuyên nghiệp có thể cho họ một công việc ổn định, lương cao hơn, một cuộc sống hạnh phúc và đầy đủ hơn. Nhưng mà cái chuyện đó nó có liên quan gì đến chuyện hoàn thành cái vụ định cư? Nó không có rõ ràng lắm như nào. I can see the connection between this one and completing their immigration without any difficulty. I can't see the connection very well, you see. Thầy không thấy được cái sự kết nối rõ ràng giữa hai cái câu này. Yeah. So I think how could you change this one? Mr. Lon, what do you think? How could you help him change this part? Mr. Lon, do you have any idea how he can make this sentence sounds more connected to complete the immigration without any difficulty?
think we should develop the idea that people come to new country may be easily to find a way to assimilate to new environment. Yes, but I feel like this part it sounds very not connected well. Yeah. So I think you both do not have an idea how to connect this thing, right? Cả hai bạn gần như không có ý tưởng là thế nào kết nối hai này lại. So let's just say in other words, nói cách khác thì sao? So let's just say in other words, let's just say linguistic skill, it's a prerequisite. It's a prerequisite. You know what is prerequisite? It comes from require, you know, and pre mean before. So before you entering a country, you might be required to present your language certificate. So this is a prerequisite, it's a noun. Pre là trước, require là yêu cầu trước khi mà vào một đất, yêu cầu trước khi vào một đất nước thì phải là trình ra cái bằng ngôn ngữ hay là cái giấy phép hay là cái chứng nhận là có bằng IELTS chẳng hạn, something like that. Prerequisite là một những cái yêu cầu trước, những cái yêu cầu trước. So it's a noun. Linguistic skill is a prerequisite for any candidates who aims for migration. Nói cách khác, kỹ năng ngôn ngữ là một cái đòi hỏi luôn á, một cái đòi hỏi trước cho bất kỳ ứng viên nào mà nhắm đến cái chuyện định cư. So basically this one I explain the part completed immigration without any difficulty. Cái khúc này là thầy giải thích rõ ràng tại sao lại là hoàn thành cái chuyện định cư mà không gặp bất kỳ khó khăn gì, bằng cách mà mình giải thích bằng những cái cách mà dễ hiểu hơn ở câu sau. So basically I explain completing the immigration without any difficulty by providing a way to explain it in an easier to understand way. It's a prerequisite. Therefore it's a must. Therefore it would be wise for migrants to acquire the language knowledge prior to application. Vì thế nó có thể là một điều thông minh, một cái điều mà thông thái, một cái điều mà khôn ngoan để cho những người mà định cư, những người muốn định cư có thể có được cái kiến thức ngôn ngữ đó trước khi mà họ apply, trước khi mà họ đăng ký định cư thì họ nên có kiến thức ngôn ngữ đó rồi. So basically, therefore it would be wise for migrants to acquire knowledge prior to applications. So this is a conclusion that I draw from this sentence. Đây là một cái kết luận mà mình ghi ra từ cái luận điểm này. But still, both of them give information about the main point that you are trying to say, complete immigration without any difficulty. Nhưng mà dù gì nữa, hai cái câu này nó vẫn bổ nghĩa cho cái ý là hoàn thành cái chuyện định cư mà không gặp khó khăn. Đó, mọi người hiểu không? You understand this one?
And I think that's enough. You do not need an example or something more because the idea is very clear already. Cái ý nghĩa của nó ổn sẵn rồi. Cho nên mình không có cần phải cho thêm ví dụ. Nào các bạn coi là cái ý nghĩa nè. I read again and you understand the logic here. Cho những người lớn mà đi nước ngoài làm việc, phải cái chuyện mà nói trôi chảy ở một cái tiếng nước ngoài nào đó có thể giúp họ hoàn thành quá trình định cư mà không gặp bất kỳ khó khăn gì. Chấm. Nói cách khác, phải kỹ năng ngôn ngữ là một cái điều yêu cầu cho bất kỳ ứng viên nào mà nhắm vào cái chuyện định cư. Chấm. Vì lẽ đó, phải nó sẽ rất là sẽ là một điều khôn ngoan để cho những cái ứng viên này có được kiến thức ngôn ngữ trước khi mà nộp đơn. Đó, các bạn có thể thấy không? Cái logic nó chạy theo một cái kiểu mà logic mà rất là kết nối với nhau. You see, the flow in the logic is basically good, and that is important. You do not need to write any more examples. Không cần phải ghi thêm ví dụ đâu. And let's look at this one. How many words? 297. Not bad. Không tệ đâu. Okay. In conclusion, travel or work. Traveling or working. Cái chuyện mà du lịch hay cái chuyện mà đi làm. But basically, at the beginning of a sentence or phrase, you should have, if you have a verb, it should be verb in form. Nếu mà đầu câu như thế này thì thường là nếu mà động từ thì mình nên để thể verb in như thế này. Traveling or working are not the only reason why people should learn foreign languages. There are still many other reasons for people to start learning languages. Lặp lại nè, repetition, you see. Reason for people to start learning. There's a lot of repetition here, unnecessary repetition. Rất là nhiều cái sự lặp đi lặp lại không cần thiết nè. You can just say migration and study. Migration and study Migration and study are also important ones for the choice of acquiring knowledge. Linguistic knowledge. This is due to the fact that. Okay. Kết luận, cái chuyện đi lại và chuyện làm việc nó không phải là lý do duy nhất con người ta nên học ngôn ngữ nước ngoài. Chấm. Đây là bởi vì một cái sự thật hiển nhiên rằng định cư và học tập cũng là những cái quan trọng. Lý do quan trọng cho cái lựa chọn có được cái kiến thức về ngôn ngữ. So basically, acquiring linguistic knowledge mean the same as learn foreign languages. Đó nó chỉ là paraphrase. It's only paraphrasing, you know. Dùng cách nói khác nè. Ones here stand for reasons. Cái chữ one này là thay thế chữ reason đây nè. And this is due to the fact that this whole phrase provides the reason. Provides the reason why I say this and that are not the only reason. So basically, this is similar to it is because that. Cái câu này nè, nó giống như là nêu ra cái lý do tại sao mà câu đằng trước mình nói là hai cái này không phải là lý do duy nhất. Thì cái câu đằng sau này nó bắt đầu bằng this is due to the fact that, nó giống như giải thích đó. Là bởi vì sự thật hiển nhiên rằng migration và study cũng quan trọng, không kém. Okay, class, do you understand what I'm doing here?
Yes. Basically, the link, the logic, the link between the sentences are very important because that is coherence. Coherence in the whole essay is important. And also you have to be careful with task response, like don't go out of topic too. Those two are the most important. Hai cái điểm mà gọi là sự kết nối mạch lạc giữa ý tứ và logic trong bài nó quan trọng. Và còn một điểm nữa đó chính là cái task response. Làm có lạc đề hay không, làm đúng yêu cầu đề hay không. Hai cái đó là quan trọng nhất. Còn lại là grammar và từ vựng. The other ones, grammar and vocabs, are not that important compared to task response and coherence. Okay. Alright, any question? Có câu hỏi gì mọi người? More question? Thầy nghĩ chắc là do tại cái bài của Luân á tập trung quá nhiều vào cái đoạn đầu tiên nè. Và cái đoạn mà working này cho nên nó mới không đủ chỗ để làm cái lý do khác. I think Mr. Luân, your first body paragraph and the second body paragraph is just too much. 156. That's why you might run out ideas in the other paragraphs. And it might make your whole essay too long. Có thể nói là chính bởi vì hai cái đoạn đầu tiên của thân bài anh luôn viết quá nhiều, cho nên là cái đoạn migration đó nó vô nó là một cái bài nó quá dài, không cần thiết. Cho nên là luôn nên học cách mà viết ngắn gọn thôi, viết mà sao nó cô đọng thôi, đừng viết quá nhiều. Don't try to write too much, okay? Just try to write little but vital sentences, important sentences that are linked together, okay? Okay. If there's nothing more, I would like to end the video here. Please like this video, share with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you get notified about my new uploads, okay? And you can also follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh chữ đăng ký kênh đó, để mà được thông báo về những video mới nha. Các bạn có thể follow, theo dõi Facebook mình, nhưng mà nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you in my next video. Bye bye.